Ta thấy các người kéo đến đây trước mặt ta, hoang mang, kỳ giặc còn cháu các người trong vòng tay. Hoàng đế em Hy đã kéo quân vào lãnh thổ của chúng ta, về học mọi pháo đài từ trận chạy từ Blue Mountain nhanh chóng và ngẫu kiến. Ông ta cứ lẫn dần rồi lẫn dần. Dân chủ Bắc Phương, các người đang đứng trên bờ vực thẳm. Đức vua đã thất bại, giờ đây các người lại quay sang thành thần. Vậy mà các người không hề cầu nguyện, không hề dập đầu xuống đất van xin. Thay vào đó, lũ các người rên rỉ, sao thành thần lại từ bỏ chúng con? Hãy nhìn vào thử thách mà chúng ta đã thất bại từ lâu. Từ xa xưa, thế giới từng bị xáo trộn với một thế giới cơn chấn động học giả gọi là sự hồi tụ tinh cầu. Không có tiếng à? Không có tiếng. Ok, xin chào anh em. Cảm ơn anh em đã quay trở lại với topic game. Hôm nay chúng ta tới với một tựa game siêu phẩm có tên là The Witcher 3. Một game mà từng làm mưa làm gió cách đây vài năm. Ta thấy các người đã kéo đến đây trước mặt ta, khác hoang mang, chắc còn cháu các người trong vòng tay. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction, the trolls, the corpse eaters, the werewolves, did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years, but a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day they shame us with their very existence. The North bleeds! Flogged by war! The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The Wild Hunt rides the sky with every full moon. The Dark Raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Will we find the strength to banish the mages from our kingdoms? Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Vâng, vừa rồi là bạn đoàn video giới thiệu game The Witcher 3, một tựa game mà đã từng được nhận giải đề cử năm 2015 là Game of the Year của năm.
Hôm nay chúng ta sẽ cùng Topic Game trải nghiệm cái game này bởi một bản Việt sắp hoàn toàn, Việt hóa hoàn toàn đến từ cộng đồng game tiếng Việt. Một lần nữa cảm ơn các bạn trong team Việt hóa của game tiếng Việt đã mang đến cho chúng ta một sản phẩm rất là tuyệt vời. Nói sơ qua một chút thì về con game này nó là nói về cái thời kỳ xa xưa, mà nó nói về nhân vật chính của chúng ta chính là một người mà gọi là nửa người nửa quỷ đấy, người nhưng mang dòng máu một phần của quỷ, như là có cả phép thuật, người nhưng mà có phép thuật giống như kiểu là chảo xì vậy anh em, là gì nhỉ, xì đúng không, dùng từ không biết có đúng không, tức là họ có pháp thuật gọi là má thuật trong tay và họ chuyên đi săn quỷ. Săn quỷ thời này, cái thời điểm cái game này đang nhắc tới hiện tại chính là muốn nói về cái thời kỳ mà thế giới đang gọi là thần tiên, quỷ dữ và con người sống với nhau một loài, và người mà đứng ra giúp con người trừng trị con quỷ mà sau khi thực hiện của tinh cầu và ba thế giới là một lần với nhau ấy, chính là những người Witcher này. Các anh em cùng xem cái phim mà có nội dung là hai anh em cũng có dòng máu như là The Witcher này, là mẹ, ba thì là bố thì là người thường nhưng mà mẹ thì là một phù thủy ác, người mà hai anh em đấy có cái dòng máu gọi là dòng người đấy có khả năng điều phép thuật và có những cái từ lành vết thương trong một thời gian chẳng còn nhảy bén xuyên làm công việc sắt núi để chạy nước thật. Bây giờ chúng ta đi chút bật cái có vẻ hơi nhanh điều khiển nhảy chuột cao quá. Hình trên dây chỉ là 60 vì sao nhỉ? Wild Hunt với tất cả các phần mở rộng đã được cài đặt.
Ui, gì đấy? Chiến binh à? Ui mẹ ơi. Thế đây, đây có vẻ là những dấu Witcher đây anh em. Đây là người nhân vật trong hình bia đây. Để chính của mình. Ui, vải đài con qua ăn luôn có mắt ạ. Vải gì? Con qua đây có phép rồi. Tốc biển à, như vậy là mình đã đi để một cái nơi mà đã từng xảy ra cuộc chiến này. Mình có khả năng là gọi là trải nghiệm lại những cái thứ mà đã xảy ra tại cái thời điểm đấy. Mình đã thử được mình ở trong cái cuộc chiến đấy. Nên một con gái, ui, bên bắn tên vào nhau à? Hay trận chiến giữa hai bên, biết là bên nào. Đây có lẽ là mình gã mặt trèo. Chị tay một mẹ điên. Phải là kinh nghiệm. Sao đây nhỉ? Ông một nằm tất đến rồi, thứ tư. Mình nằm đất và làm nổ và khiến nổ một vùng mà ai mà chạy vào đấy sẽ bị nổ, bị chôn vùi luôn. Rồi có phép thuật đấy anh em ạ. Những thằng bên cạnh là có điều gì xảy ra theo biểu. Đây con quả này đây, quả có khả năng giết người chỉ bằng một cái lao vào mắt và xuyên sọ, headshot. Quả nó phục vụ cho cô này. Anh em cùng hoàn toàn theo trận chiến. Cô ấy đã lấy được con đường khác. Con quà bị gì rồi? Chết mẹ con quà luôn rồi. Như kiểu là đang lao vào một bức tường mà Wakanda đây anh em, Wakanda đây rồi. Chả. Đây. Còn lại đi đâu mà thôi. Này, mình là một cái ông nữa đang đi cùng mình. Đây có lẽ chính là mình. Nhân vật mà chúng ta có thể thấy ngay từ ảnh bìa của cái game. Hãy chú ý màu sắc của cấp độ. Pháo đài Witcher. Không có quen đấy. Đù 13 đâu có canh nóng rồi. Sao lại bánh hàng nó thế? Bánh hàng nó thế thôi xong rồi. Gì? Con gì đấy? Phải rồi. Thôi. Tôi vào đít rồi. Bị con đĩa tiền sử này tôi vào đít rồi. Anh à? You know I don't find that amusing. Với anh không thú phí đâu. Rồi, có thiệt cái con cua này. Ảo anh. Ôi mẹ ơi. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. Con bè chán chết. Tiểu đầy người. Thế. Anh em vừa nhìn thấy cái cô vừa nhìn. Em thấy không mặc đồ. So,
Later then. Gặp lại sau nhé. See you later. Hẹn gặp lại. Ui. Mới vào game mà chỉ thì game này game cấp 3 mẹ rồi. Game nhập vai gì tầm này game này game cấp 3. Ui. Chết. Game 18 cộng anh em ạ. Ôi nhìn kìa. Rất phục hậu. Nhìn người đã thấy phục hậu. Bỏ một vị người tuyệt vời. Đấy. Cái ba này đấy. Cái con bé lúc này mà ở giữa trận chiến đấy. Hình như là mình đang ở trong giấc mơ. Trong giấc mơ lúc mà mình đi tìm con đấy đúng không? Là hiện tại và mình đang mơ về cái thời điểm quá khứ là hai đứa đang ở cùng nhau. Chẳng có hình như là chuyện của mong muốn. Chào mừng đến với Witcher 3 Wild Hunt. Bạn thời gian này xảy ra thì các yếu tố chính của trò chơi tất cả thực hiện sẽ được trong tự nhiên. Hoàng đá để có cái thời tiết luôn anh em. Đây. Cái này ở phép nghe Brike gì đó. Di chuyển sử dụng. Bản đồ con ở góc trên bên phải màn hình hiển thị vị trí hiện tại của bạn và khu vực xung quanh. Bên dưới của bản đồ con là mục tiêu của nhiệm vụ đang làm. Ok, mục tiêu của mình là đi tìm những quả bóng mũ Jennifer. Chặt nhạc quan. Đâu? À đây. Cái bình này. You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Cho em. Jennifer. Đây là cái bút tắm lúc này mình tắm thẳng thời trung cổ đấy anh em. Tắm vào phim tàu mình anh em mình hay thấy đấy. Nhảy. Chết. Chết quá anh em. See, I thought Siri could stand to wait a little longer. It's uninstructive, not to mention unreasonable. Anh muốn ở cùng em trong một khung chơi, ta cần phải có lý, cần chi phải có lý để nói đúng mình. Và cái đầu tiên đi, anh muốn ở cùng em rất I missed you a lot. And I missed you, but we'll have plenty of time to make up for that. Go and train with her, then come back. It'll give me a chance to put my face on. Of all the women I've known, you're the only one who does that before. You've known many. What's it matter? Only ever thought of you. Not now. Siri awaits. Bây giờ đấy em ấy không cho lắm mà không cho. DC đang chờ. DC là ai? Hình như là chắc là con của mình cái con này sao? Mình đoán thế. Làm gì? À, tay mình ở đây này. Em thấy không? Đấy. Tay mình có phép thuật mà. À đây, chìa khóa đây rồi. Nhiệm vụ Player Morgan. Đi đến cánh cổng và mở khóa. Đấy rồi. Khóa rồi làm sao? Quay lại phòng. Morgan. Gì đấy?
Old Witcher's fast asleep. Siri's disappeared somewhere, of course. Thì không biết đến đi đâu như mọi khi. Cảnh rất đẹp anh em ạ. Đổ vào đỉnh. Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too. Damn it. After taking notes on ghouls and owl ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slow through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her. Fine. I suppose I'm partly to blame, but this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that, if she's to become one of us. I'll see you below. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike. You're not in this circus. Pirouette. Wrong. Footwork. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know. And you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Sorry's not good enough. You're gonna read Ghouls and Ghouls in its entirety, appendices included. No, please! I'd rather clean the stables. End of discussion. Come on, we'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Of course. Is a Witcher school or an elven bathhouse? To the bottom. Maybe if you fall. What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. Ciri, cut it out. I said you weren't allowed to do it. Đệ cuộc Nika đã tinh phạt rất nhiều vương quốc khác trong quá trình mở rộng lãnh thổ của mình và hiện tại đang gây chuyện lần thứ 3 với các vương quốc phương Bắc. Beat you to the bottom. Maybe if you fall. Nhảy được anh em. Kizila. Đọc lại lên. Kizila.
What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. chân. Siri, cut it out. Thần rơi từ độ cao rơi từ bóng. Đây là nhảy qua tường. I win. Thắng, chân tra dài hơn, có thể cho cha thấy chỉ cần còn được một chút nữa. Ui, mặt ông này bị cây thì cao dính kính đấy. Anything to say for yourself, young lady? Có gì muốn nói không tiểu thư? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zerricania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. Don't try to weasel your way out of this. A witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself. Might have. But don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals, and Ciri's barely a novice. Draw your sword, Geralt! Kiểm tra các Witcher phải chuẩn bị chiến đấu với mọi loại kẻ thù. Để là những hiệp sĩ đã đủ đầy mình những hồn ma nhẹ như không khí hay những cả công tô hàng ngàn cân. Đối phó với sức mạnh và khai thác tiềm lực của kẻ địch, các Witcher cần biết cách sử dụng nhiều loại vũ khí chiến thuật khác nhau. Chú ý của họ bao gồm hai loại kiếm, kiếm thép để chiến đấu với người và cả dị nhân, kiếm bạc để chiến quái vật. Đây là một thành một phép thuật chiến đấu đơn giản. Thuật này tuy không mạnh mẽ như phép thuật của các pháp sư, nhưng cũng có thể di chuyển rất nhanh bằng những cử chỉ tay đơn giản rất hữu ích trong những chiến đấu khẩn cấp. Phép thuật là công cụ phá chiến cơ bản hoặc phá chiến mạnh, dầu mũi kiếm và bom. Kiểm tra một kiếm thép, kiếm để cho bỏ đối tượng. Quick cuts! 1, 2, 3! Strong strikes now. Give it all you got. Never lock your elbow when striking, young lady. Done! Position, Ciri. Footwork. Remember. Slow as a fly trapped in amber today. Do it again. Now, parry. Ciri, see how Geralt holds his sword? It's angled. Pretend now, live later. Riposte! Strike! Counter-strike!
Công nhanh, công mạnh nè, gấp. Vô. Now, young lady, to bring the day to a close, we'll go over a few witches' signs. Let's start with Quen. Siri, Quen is sometimes called the witcher's shield. Now watch carefully to see why. Cast Igni, Geralt. I want to see sparks fly. See? If not for the Quen sign, I'd be aflame by now. Alright, Geralt. Come on! Come on! At them! See that? Time for Axie. Damn it. I hate this feeling. I see. Erden now. Show her, Geralt. Had enough? You'll never See learn. this, Siri? Couldn't move if I wanted to. Throw a bomb. Don't worry, Siri. Quen will dampen the blow. Fine. Enough. Continue training at will. Đánh được 7 người luôn. Thế thật. Whoa! Oh, You really showed him, kid. Ông ấy thấy rồi đấy. Siri, get down here. Đi đi xuống đấy đi. A little she-devil. Quỷ nhỏ này. As soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Kaer Morhen. Find that helmet? Cái mũ đó chưa? Không thấy con bé đâu anh em. Siri? Xí đi. I'll make sure to find every last blade for ở đây you. cho con mài. Cho con bé trốn đi đâu rồi? Gì cất thương à? What that? Cái quái gì đấy? Gì? Người à? Gì là? Vesemir. Phải đai cái gì? Nó không phải là hình nộm, hình gỗ. Món nào lên đó được kìa? Mà mình bay thuyền tới đấy. Đây này là từ lâu rồi, khỏi trắng. Ôi, con này bị đông cứng luôn rồi. À, bọn này là Wild Hunt từ đâu đấy? Đâu? Con này chính là Wild Hunt đây anh em. Wild Hunt đấy, từ đầu game. Mình cũng đã bắt con bé đi rồi. Đi ra là con bé luyện tập được báo nhưng mà đó là quên thật. Tại Maria, đường khởi Vichima, năm 1272. You all right? Rồi chứ. Had a nightmare. About? Để chuẩn bị.
take forever to explain. Dài dòng lắm. Dawn's some way off. We've got time. Chúng ta còn nhiều thời gian. Em mơ về cây ở Monhen. Là cái khu đấy đấy. Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in the tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seems so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. We'll find Ta her. sẽ tìm con bé. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Tập luyện. Those were the Ngày kia days. đẹp. Little she-devil. Chắc là trước I've khi trained bắt kids who were faster, là dạy rất stronger, nhiều, trẻ nhanh hơn, but mạnh hơn none bé, had her không để nào có character. cách dùng cả. Didn't end well, did it? Kết Your thúc không dream. tốt đẹp phải không? Giấc mơ của cậu No. ấy. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. Chôn chân ở đó. It was just a dream. Giấc mơ mà thôi. Đi trong giấc mơ của em có thể gặp nguy hiểm. That's the problem. It was more. Chỉ là giấc In mơ. the past, when Ciri appeared in my dreams, something was wrong. She was in danger. Con bé đang gặp nguy hiểm. We taught her how to defend herself from Ta anything, sẽ dạy con bé wraiths cách bảo vệ included. bản thân trước mọi hiểm nguy. Kể cả lũ âm binh. Lúc phải đi rồi. Be dawning soon. Time to go. Rồi, đã đến lúc phải đi rồi. Wait. Show me the letter from Yennefer. Người ta được Might ra have nhận overlooked lại some từ hint Jennifer. in there. Một khi chúng ta bỏ sót một vài Didn't overlook anything. bỏ sót đi đâu. We were meant to meet in Willoughby. Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow her trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter. Thư cho ta, chà, nhìn thật đấy. How about that? Nó có mùi It does tự smell tình of hương lilac cây and vị gai. You gooseberries. were gonna read it, not Đây sniff mà it. đọc lại thì không phải mùi nó. We must meet Ta lại gặp nhau. soon. Ta phải gặp nhau và Willoughby gặp nhau. near Vizima. Willoughby, Hmm. gần Vizima. Nothing else to guide us there. Chuyện gì khác. What's this postscript? Tại chỗ này là I sao? still Em have còn the em còn unicorn? kỳ lân. Con kỳ lân rồi bác bỏ em từng dùng nó thay dược. Stuffed unicorn. Used it once or twice. Con kỳ lân từng dùng một hai lần gì đó trong vài trường hợp Situations. cụ thể. The things young folk get up to these days. Back on topic. Trở lại chủ đề How's it chính. look? How far behind Yennefer are we? Yennefer bao xa? 2 or 3 days. Tầm 2 hoặc 3 Trail's fresh. vẫn còn mới. But it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Wait, hear that? Thấy gì không? I smell it. Thấy. Ghouls. Cuộc sống trên đại lục và trên quần đảo sẽ đi ghe cách lai rất khó khăn, tàn bạo và ngắn ngủi, chiến tranh tạo ra những vùng đất hoang tàn. Còn những ai sống sót thì không trong cửa hải một số ban quái vật sinh tập bên ngoài thị trấn làng mạc. Quái vật được xác định bằng một thanh máu bằng màu bạc trên đầu cho thấy bàn chân cây kiếm bạc của mình để chiến đấu với Chúc. Đây là những mu và áo chui bạc. Show me what you got. Lấy tấn công đối thủ tăng tiệp adrenaline, một số kỹ năng trong cụ thể cho phép bạn thực hiện những chiêu tấn công đặc biệt yêu cầu siêu lượng một điểm adrenaline nhất định. Adrenaline sẽ giảm được cách điều này của bạn trong chiến đấu. Of course,
When armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up. Ok, bài diễn con này là một con quái vật. Có bạch đi và nước. Kẹp. Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. May là Pedro luôn có thể trông cậy vào một con ngựa của mình trên một loạt chép để chúng đánh băng qua rằng đường rồi đó mình đã tính nghe rồi anh nhá. Because you can brew potions from their blood? No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics. Did he know they eat the living as well? No, really upset him too. His theory collapsed. War's not exactly going our way. We have a side. The Northern Realms. Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Edirn are no more. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. That's what keeps us going. Come on now. Slow now. Whoa. Wow. Đó là một downer trước kia nha. Đi vừa phải kia đi nhanh quá là mình không lại được. Whoa! Một lúc sau. We going? Ta không vào trước. Help me! Help! Ôi, còn gì được ăn thịt người nhỉ? Ăn thịt của người nhỉ? Mình thứ tứ cạnh đầy bạc mỏ diêu hấu. Has it gone? Đã đi chưa? Thầy Yeah. thế. Come out. Rồi, ra đi. Thầy của mình đã bị trúng một phát. Để cho đi đấy. Gods, that was close. Thầy cẩn thận. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Cậu gặp máy đi. Your horse died quickly. Của anh chết nhanh The đấy. griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. You'd like a reward, I suppose. Anh không nợ gì chúng tôi cả. You don't owe us anything. You were in need. We helped. And they call witches heartless. Say they won't lift a finger without pay. They also say mice are born of rotting straw. Back to the trail. Like I said, leads to the main road and ends there, muddled. You seek someone? Người đang cần tìm người à? Phải một phụ nữ. Nhanh
cho để nó nhanh. Yes, a woman. Medium height, long black hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there. Besides, the innkeep's my cousin. Tell her Bram sent you. She'll treat you like family. Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. But sure, could use a good rye. Nice and cool, you know, straight from a cellar. Let's go. Điệu sư, nửa đài bang nửa sư tử. Đấy, bang nửa sư tử đây nhé. Mình sư tử, cảnh đại bang, ngõ đại bang. Phù hiệu theo cái cực của lệnh chúa. Từ việc nó cắp theo con bò chết của tôi chỉ không cầm quyền trường. Nhân chứng, từng có thời điểm tôi chỉ tìm thấy ở vùng núi cao. Đi săn con sông đồn là tiêu vang, tuy nhiên khi con người chậm lại cũng rất của chúng. Griffin lại nhanh chóng phát triển ra một nguồn thức ăn mới dồi dào hơn và dễ săn bắt hơn. Bò cừu, cả người chăn cừu, rồi vẫn chạy xa đường cái và đất nơi dân thường thường có điều kiện để thuê Witcher. Những sinh vật nửa đại bàng nửa sư tử này là một loài hiếm gặp, trở thành quái vật tê hại thường xuyên hầu hết cư dân Bắc phương Việt đến là một bị căm ghét một cách đặc biệt là hai loài điểu sư hoàng tộc Royal Griffin và đại điểu sư Hunt Griffin. Đây, quái vật ăn sạc với cái con lúc này mình diệt đây. Dầu bôi kiếm là được. Cái này là có dầu bôi kiếm này. Kẹp át là được. Đây là vu bò ra trong đêm thâu, nhận thành mọi thứ dù thấy ở đâu, không cẩn thận chắc một năm sâu trong bọn nó. Vu và gara vây rất khó để miêu tả nếu chúng xem xét từng bộ phận chúng trông giống người. Nhưng khi nhìn cả con thì chúng hoàn toàn đối với những loài người. Người đủ chân tay nhưng chúng đi bằng cả bộ chi như ổ chó hoặc lưng, có bộ phận mặt người giống chi gì. Ta không thể thấy được sự tình cảm để thì hay thậm chí một tèo tình cảm từ nào ở chung, vì thôi thúc với thứ duy nhất cơn thèm cả thịt người không thể thỏa mãn được con này ăn thịt đủ. Kẻ người mới chỉ có hai con này thôi. Hey-ya! Whoa there, Roach. So, a griffin this close to the village? Strange. My thoughts exactly. In the forest or the mountains, sure, but here? Near the main road. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. Drives monsters crazy sometimes. Men, too. We need to watch ourselves in White Orchard. And we should leave as soon as we learn anything. Oh, ouch! Go, go! I think those plums are wreaking havoc on the gut. That's it, Roach. Some drowners had sucked on the kid. Witcher had naught to do with it. What did the folk do? Đây, bìa đây. Bìa đen. Ý thì đổ bia. What? Sao? Take that down before there's trouble. That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now.
tục tiếp ra. Diễn cảnh. My arse it is. Mẹ nhà nói. Được gì có đất này. Temeria. Bây giờ thì mình cũng thấy kiểu đây đã tới quán đó. What? Witches? Chơ. Ui, tơ à? I'll not drink with we've lost freaks. Biển này chơi giống như X-Men này nhé. Có khả năng. Beg your pardon for those thugs. No need. We're used to it. Folk are jumpy round here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about. Already had the pleasure. Ran into your kinsman, Bram. Bram? How is he? Alive. Sends his regards. Master witches. Food and drink on the house. What can I get you? Hàng bạn những gì? Bạn những gì đó? Hỏi qua một chút. Show me what you got behind the counter. Ăn và đồ uống. Mua mà. Đồng. Tiền là mất tiền. Looking for a woman, raven-haired, violet eyes, dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries. Might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Pretty busy place you got. Nations on the move. Some search for kin, others just want to get out of the way of the armies. They all need food, drink, and a night's rest in warmth. So, war's been good for your trade? Aye, so far. But it'd be best to know peace again. Times like these, you never know what tomorrow will bring. There a contract on that griffin? Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the Lord for help. Now the aldermen don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the Lord. So no contract. Shame. We might have done something, but not for free. Thanks for everything.
bia đã. Mình tự mua 2 bao con gà mà rồi. Help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Just remember, we'd rather not draw any attention. You're here. Black One's been out measuring the fields. Let him measure. Better that than burning the harvest. Drommel. Drommel, you're dumber than a headless cockerel. Why they're market? I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Raven-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Boy, people! The freak's taken Micah's mind! And I'll take your tongue if you don't shut up. Be gone! We'll not talk to you. I've drunk enough. My head's spinning. Tain't the hitch. It's wizardry. Yes? What is it, Wolf? Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun? Yes. Well, that was more than a fiend. What was that bastard's name? Drugan? May the soil lie light upon him. Things used to be simpler. Monsters were bad, humans good. Now, everything's all confused. Used to be exactly the same. You've just forgotten. Do well not to point up my age. You're near a century old yourself. See you later, Vesemir. There are 4 factions. What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia, Witcher with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Horsewoman of war? What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Take my advice. Go back to your books while you can. War's no game. No faculty meetings to attend, no tenure to gain, end notes to compile. First soldier you see'll kill you. Why would he do that? Me? A neutral civilian? A scholar? Boots. Come again? He'll kill you for your boots. War reached Novigrad yet? Nope, but it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially.
The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Gotta go. So long. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Why not? Splendid! Here's how it's done. Có bài cổ đại của người tộc luôn, hoặc lần đầu hai cái đối nghịch. Đây là đường còn là bài và quân của họ. Trước bắt đầu là một người lá bài. Đây là bài của bạn để thực hiện trận đấu. Bạn sẽ không được để bất kỳ lá bài nào. Đây.
xương từ một vai và kích hoạt vào ngay lập tức. Well, it's not a game for everyone. If you ever... I'll remember that. Thanks. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Finding her, that'll lift my spirits. You look haggard. It's just a few drops to improve your mood. A little schnapsies never hurt a soul. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. Nhưng anh đã miêu tả cô ấy rất rõ ràng. Tôi đã nghe được điều gì, không bao giờ quên đâu. How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. It's a Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken. Yennefer đang ở đâu? Biết tôi là ai sao? Yennefer đang ở đâu đi? You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Something else you'll be needing. Nilfgaardian rule to your liking? What's there to like? 'Tis the same as any other. They tax us, requisition this or that. But they do keep the peace in the village, I'll grant them that. You don't mourn Temeria's passing? I mourned it round half a year back, when King Foltest was cut down. Now,
Now I just want peace. Ok, làm việc. Farewell. Gì đấy? Làm gì được kêu thôi. Làm gì? Hôm nay à? Yes? What is it, Wolf? Realize it's been... Yes. Well, that... Things used... Do well. See you later, Vesemir. Hình như mình còn phải ra ngoài sao? Chỉ ở quán rượu này mà còn phải ra ngoài. Ra ngoài đường nào? Ra ngoài đây à? À, đây rồi. Done drinking. Xong chưa? Đây mấy thằng côn đồ đây, chặn đường ấy. Then fuck off. Cút đi. Ta không Don't want your kind here. Chuẩn bị đánh nhau đấy anh em. 3 đánh 1 hả? Để người dùng cảm thật đấy. Better round up someone else to help. 3 of you don't stand a chance against me. What? I could fuck you up by myself. If I had a bag over my head and my hands tied behind... Actually, no, not even then. Shit, Lesh, back off. I'll teach this vagrant a lesson. Man on freak. Let's end this. Nice meeting you. Đây khó mà cũng trên 3 thằng. Vì tụ kiện thì không biết thế nào. May là mình không kiểm tra cho mình được kiểm tra thì xong rồi. Thế mình chết 3 thằng. My grand told me about Griffin taking his revenge went missing one day, so I had a witch that was hunting nearby. Started poking the mask. Hemlock and nightshades. Griffin ate it. They knocked his head off. You took bigger bites than you Sorry, little razor. Witcher had naught to do with it. Stay away from me and my family. They could have sewed his head back on. God's eye above, Emperor far away. Giddy up. Griffin's a real scourge. Join him up. We can raise a glass. Ah! Oi! Now! What do you want? Greetings. Got a lump of bread today. In Foltest Day, no Griffin will fly around. Con mèo đã bị chặt thịt lên. Dạ. Loại nào? Đây à? À. Đây à? Nhiệm vụ mà ở trên này á. Hey, take it easy. Hey there. Tosby said he'd not give his dog. My grand told me about Steve. Lad went missing one day, so folk found a witch that was hunting nearby. Started poking the mask. Oh! Whoa!
Oh, Hey now. Something's taking his black ones later. It's it and burn pig house for him. Wow. Pig stuffed with hemlock and nightshade. Griffin ate it. Now he's peeved. Yep. Bất cứ ai đổi được con quỷ là sẽ dần được phải tụi đây phang. Quỷ cảnh tiếp. you took bigger bollocks than a noon race unicorn. Don't you freak? Jetty. Now listen, Kev. Damn deer stripped the bark off the tree again. What now? Any tidings from Vizima? Place of power should draw from it.
magic, a place of power. Giddy up. Come on now. Take it easy. That is what you thought. Hey now. Hey. That's it, Roach. Poor, dark, and putrid. Hey-ya! Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you? You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Captain Peter Sagwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go. Stop! We have much work to do here. Quite a lot. We must requisition the...
How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher. Vatgern! This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it, and then I shall see what I can do. Why do you care about this griffin? Because I care about people. The beast has killed 10 already, including a few of my men. To hunt it, I would need to mobilize the entire garrison, comb the woods, organize a batu. Simply impossible. Too big a hassle? No, too high a risk. I cannot disperse my forces. Temeria's army we have crushed, but its common folk remain, ready to answer a call to arms. So, as to this griffin, I can sit on my hands, or hire a professional. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? Need more information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. I'll need bait, a specific herb, buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn? I do not know this, but I am not yet fluent in the common tongue. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Tomira and Mislav. Thanks. Es sunt jakten.
Giddy up. I knows what I knows. Else Bad time? Not at all. Hand me the beggar tickets. The red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Griffin do that to her? Delina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? In wartime? Meeting a boy. The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my bruise can do to help. Could try to help her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages. But? Witcher's potions aren't for humans. She'll die as it is. Yes. A peaceful death soothed by your concoctions. If I give her Swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams. I understand. Do as you will. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars, something. Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare. Nilfgaard values one thing. Order. Griffin's disturbing that. It's gotta go. Yes. First they'll tend to the monsters, then to the folk. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who's spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Let's go! Giddy up. Go, go.
Mai ok. Bây giờ tới lượt nói với gã thợ săn. Woman, is this the road to Vizima? To your Cohagen, have you not heard about Griffin? Mr. Blackburn is now a Griffin. Anyone home? Must be out hunting. Trail's fresh. His love just left home. You, Ms. Love? Hear that? Wolves? No. Wild dogs. Yes. More dangerous than wolves. Dogs more dangerous than wolves? Don't think so. It's the truth. Know why? No, but I guess you're about to tell me. Wolves hunt to fill their bellies. Wild dogs kill for sport. Just like humans. Aye. They've learned much from us. Why not cruelty too? I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. I'll show you, sure. But I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Sure. Griffin's not going anywhere. No. Dogs might, though. So step careful now. Come on. These dogs been a problem for a while now? Since the war started. Soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, covered in scabies, but they just won't die, because they're clever. More so than foxes. And they hate men something fierce. Too late. Attacked another one. Dieter. You know him? We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before... well, a long time ago. Sorry. Hope you weren't close. No, not at all. So, can you show me where you found the Nilfgaardians?
Griffin. Know anything about it? Not much. Not my kind of game. You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you care. I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. Hiện trong con người đi phim này thì mình để "'Twas here. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to... Watch out for yourself now." I'll be fine. Not the first griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now. Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them. A camp. Ground's black, saturated with blood. Mình sẽ coi lại xong thể đặt bẫy hay không.
vũ khí tầm xa. Đây là các bạn. Một thẻ vật phẩm khả dụng, kéo một bình thuốc nước vào ô tiêu thụ. Đây à. Ok, đây à. Ok. Vũ khí đây rồi. Chế tạo hoàng liên này. Vợ chó nấm. Máu. Mắt quà. Phân thép. Hạt mai. Dùng trong hóa học. Hóa học ở đâu? These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians, probably. Griffin's nest. What remains of it, at least. Corpse is a couple of weeks old. Still alive when the Griffin brought him here. Took a long time dying. Bones. Horse. Dog. Human. A few months' worth. Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other Griffin must be a male. Thick shaft, dense barbs. A royal Griffin. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old.
Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Should talk to Vesemir. Ok, hôm nay đến đây thôi. Tạm biệt anh em và hẹn gặp lại ở lần tới. Anh em rất rõ.